Trời không ổn rồi, bên ngoài mưa lớn. Vợ cả và người tốt vội mang đồ ngoài sân vào lều. Sống ở đây cái gì cũng ổn, chỉ sợ nhất là lúc trời mưa, vì đây là vùng hoang dã. Họ chỉ ở trong lều, mỗi khi mưa lớn, gió đều thổi rất mạnh. Lần này cũng vậy, ngoài sân trải rất nhiều thảm. Hai người vội thu vào lều, mưa càng lúc càng to, quần áo đều ướt sũng, đành khoác thảm lên người, tiếp tục dọn dẹp sân. Người quay video luôn thắc mắc, chưa bao giờ thấy họ dùng ô, không biết là không dùng hay là không có. Tôi theo dõi gia đình vợ cả gần 2 năm nay, chưa từng thấy ai che ô, chỉ thấy họ đội thảm lên đầu, giống như vợ cả vậy. Hai người bận rộn hồi lâu, cuối cùng cũng dọn xong sân. Lúc này mới nhớ tới đàn dê. Mưa lớn thế này, dê vẫn chưa về. Hai người rất lo lắng, họ bàn nhau lên núi tìm. Hai người tới chân núi, vẫn chưa thấy đàn dê. Vợ cả đề nghị sang bên kia, kiểm tra sân bỏ hoang, xem dê có trú mưa ở đó không. Họ bước vào sân, thấy một đàn dê tụ lại, tìm được dê rồi. Hai người mới yên tâm. Họ vào trong nhà xem thêm, đảm bảo dê đều đủ. Lúc này, vợ cả hỏi người tốt, hỏi nhà này của ai? Người tốt hiểu ý ngay, bèn giải thích cho vợ cả. Trước đây có mục dân sống, cũng từng nuôi dê ở đây, nhưng nhà quá cũ, không còn ai dám ở, đã thành nhà nguy hiểm, không thể ở được nữa. Nếu vợ cả muốn ở, dùng để che mưa che gió, thì nên tới làng gần đây, sinh hoạt tiện hơn, tiền thuê cũng rẻ. Vợ cả nói, cô thấy chỗ này cũng ổn, dọn lại là ở được. Người tốt khuyên thôi đi, ở đây không an toàn, còn không bằng ở lều với tôi, còn an toàn hơn. Họ vừa nói chuyện vừa về, còn đàn dê, cứ để ở đó trú mưa. Hai người tìm được dê, trên đường về gặp ông Ali. Ông Ali cũng rất quan tâm đàn dê. Ông hỏi con gái, đã tìm được dê chưa? Vợ cả trả lời, dê đang trú ở sân xa kia, hiện rất an toàn, nên chưa đuổi về. Ông Ali nghe vậy cũng yên tâm, cả ba cùng về. Thật lạ, vừa về tới nhà thì mưa tạnh, trời cũng quang. Ông Ali nói, thời tiết ở đây vậy đó, mưa đến nhanh, đi cũng nhanh. Vợ cả mang củi tới, rồi nhóm lửa, đun nước sưởi ấm. Họ bắt đầu đun nước, rồi trải thảm xuống đất. Cả hai ngồi nghỉ tại đây, lại tiếp tục trò chuyện. Lúc này, ông Ali cũng tới nghỉ. Sau khi ngồi xuống, ông gọi vợ cả đi lấy gối. Tôi phát hiện một chuyện, đàn ông ở đây có phải đều khá gia trưởng, đều thích sai người khác phục vụ. Ông bố chồng cũng vậy, ông Ali cũng thế. Bà mẹ chồng gặp xui rồi, bà ở một mình. Soja cuối cùng cũng có cơ hội ra tay. Soja lấy dây trói bà mẹ chồng lại. Bà mẹ chồng không những không xin tha, còn giãy giụa định phản kháng. Nhiếp ảnh gia khuyên Soja dừng lại. Ông bố chồng đang nghỉ trong lều, nếu bị phát hiện thì Soja sẽ bị đánh tiếp. Soja bảo nhiếp ảnh gia đừng xen vào, cô không cản anh quay đã là tốt lắm rồi. Nhiếp ảnh gia dọa sẽ báo cho bố chồng nếu Soja không thả người. Soja cảnh cáo, nếu dám nói thì sau này đừng quay nữa. Nhiếp ảnh gia đành đồng ý im lặng và bảo Soja thả bà mẹ chồng ra, vì bà ta đã lớn tuổi, lỡ bị thương thì nguy hiểm. Soja nói, bà mẹ chồng có bị sao cũng không liên quan tới nhiếp ảnh gia. Nói xong, cô đuổi anh ta ra ngoài. Nhiếp ảnh gia lại mở cửa vào, khuyên Soja lần nữa, bảo cô đừng làm chuyện dại. Lúc này, Soja đã khống chế được bà mẹ chồng. Cô bước ra đóng cửa lại, cảnh cáo nhiếp ảnh gia lần nữa, muốn tiếp tục quay thì im lặng, đừng nói chuyện này cho bố chồng biết. Nói rồi bắt đầu khóa cửa. Nhiếp ảnh gia muốn ngăn lại, nhưng bị đuổi đi. Soja nói, khi trước bị bắt nạt, anh đã không giúp cô, GI cô báo thù rồi, thì đừng xen vào, hoặc là đi quay ông bố chồng, hoặc là rời khỏi đây. Nhiếp ảnh gia vào trong lều quay tiếp, Soja cũng đi vào. Ông bố chồng thấy Soja liền hỏi, có thấy bà mẹ chồng không? Soja nói là không thấy. Soja khống chế bà mẹ chồng, khóa bà ta trong kho, rồi ung dung đi vào nhà, cứ như chưa có chuyện gì. Ông bố chồng không thấy bà mẹ chồng, liền hỏi Soja, bà ta đi đâu rồi? Soja đáp, bà ta có chân, đi đâu tôi sao biết được. Ông bố chồng nói, bà ta đi cùng con, sao chỉ con về một mình, mau đi tìm về, còn phải chăm song sinh. Soja rót nước cho ông,
bảo bà ta đi không xa, tơ y sẽ tự về. Bảo ông đừng lo, song sinh đang đói, để tôi cho ăn xong rồi tìm. Ông bố chồng vẫn lo, liền ra sân tìm. Nghe kho có tiếng động, ông hỏi Xô Gia có nghe không. Xô Gia nói không nghe thấy. Ông thấy có gì đó lạ, liền mở cửa kho, thấy bà mẹ chồng. Xô Gia biết chuyện bại lộ, liền đổ lỗi cho Nhiếp Ảnh Gia, nói anh ta mách ông, còn đuổi anh ta đi, không cho quay nữa. Thật ra Xô Gia không cần, NGI nào cũng làm loạn, thà ra ngoài thuê nhà. Chuyện đã lộ, Xô Gia bắt đầu sợ, biết ông sẽ xử mình. Cô thò đầu nhìn vào, ông bố chồng đang tháo dây. Bà mẹ chồng la hét, bắt ông phải dạy dỗ Xô Gia. Xô Gia nghe vậy hoảng, vội chạy vào nhà. Ông bố chồng gào gọi Xô Gia. Bà mẹ chồng còn xúi đánh mạnh. Ông nói sẽ xử lý. Ông đứng ngoài sân gọi, bắt Xô Gia nói rõ. Xô Gia trốn trong nhà. Ông chỉ tay bắt ra giải thích, kẻo ông tự vào lôi ra. Xô Gia đành bước ra. Ông bảo cô giải thích, hợp lý thì sẽ bỏ qua. Xô Gia lại cãi chảy cãi cối, chỉ vào Nhiếp Ảnh Gia, nói là do anh ta bày. Ông bố chồng không tin, đến lúc này còn cứng miệng. Ông buộc phải xử. Xô Gia suýt bị ông đánh ngất, chuyện gì cũng dám làm. Giờ mặt dày rồi không chết là còn gây chuyện. Bà mẹ chồng lấy dây, bắt Xô Gia nếm mùi bị trói. Ông bố chồng bảo cứ đánh mạnh, xem còn dám bắt nạt nữa không. Bà mẹ chồng sức yếu, không giữ nổi Xô Gia. Ông cầm gậy đánh. Bà mẹ chồng kéo đi, kéo phía trước, ông đánh phía sau, còn ấn đầu Xô Gia xuống. Cuối cùng cũng xả giận. Bà mẹ chồng chưa chịu, đưa tay cho ông xem, nói lúc bị trói tay bị xước, bị thương hết cả. Nói xong lại cầm dây đánh tiếp. Có ông ở đó, Xô Gia không dám phản kháng, chỉ biết chịu trận. Ông bố chồng giận Nhiếp Ảnh Gia, phải để mắt Xô Gia, không cho làm hại nữa. Bà mẹ chồng nhân lúc ông ở đó, xả hết uất ức lên Xô Gia. Xô Gia không bị thương, còn bà mẹ chồng thì kiệt sức. Ông bố chồng kéo bà mẹ chồng vào trong nghỉ ngơi, bảo bà đừng làm mình kiệt sức. Xô Gia bị bà mẹ chồng đánh vẫn không phục. Cô nói ông bố chồng thiên vị bà mẹ chồng. Ông nói nếu con không ra tay trước, ta có thiên vị bà ấy không? Xô Gia nói ông chỉ biết bắt nạt cô muốn đi tìm bà mẹ chồng tính sổ. Nói xong liền đi vào trong. Ông bố chồng lại ra tay với Xô Gia, thậm chí còn đè lên người cô. Việc này thật sự quá đáng. Ông bố chồng làm vậy là quá đáng thật, mượn cớ dạy dỗ để tranh thủ chiếm tiện nghi. Xô Gia bị đè đến đau, nằm dưới đất rất lâu, không dậy nổi. Ông bố chồng đứng từ xa nhìn. Một lúc sau, Xô Gia mới đứng dậy. Cô bắt đầu trách Nhiếp Ảnh Gia, nói chính anh ta đã mách lẻo. Nếu không phải anh ta nói với ông, thì ông đã không biết chuyện. Cô nhốt bà mẹ chồng trong kho, rồi ném giày về phía Nhiếp Ảnh Gia, bắt anh ta rời khỏi nhà. Xô Gia ném rất chuẩn, nếu anh ta không né kịp, chắc đã trúng giày rồi. Xô Gia ném hết chiếc này đến chiếc khác, hết lại đi lấy thêm. Ông bố chồng chạy tới ngăn lại, không cho cô tiếp tục ném giày. Xô Gia nói chuyện này, kẻ gây họa chính là Nhiếp Ảnh Gia, chính anh ta mách lẻo, bảo anh ta đi tìm vợ cả, đừng quay ở đây nữa. Nói xong liền đi vào trong. Nhiếp Ảnh Gia quay lại, gọi Xô Gia ra nói chuyện, hỏi sau này còn dám bắt nạt bà mẹ chồng không. Xô Gia nói, bà ta bắt nạt cô trước. Ông bố chồng lại nổi giận, nói bà mẹ chồng lớn tuổi thế rồi, còn đánh không lại cô, sao có thể bắt nạt cô được. Xô Gia nói, bà ta bắt nạt cô ít sao. Bà mẹ chồng nghe không chịu nổi, nói là Xô Gia ra tay trước. Xô Gia nói, bà dựa vào ông để gây chuyện, lúc nào cũng kiếm cớ bắt nạt cô. Ông bố chồng bảo thôi đi, chuyện hôm nay dừng ở đây, không ai được nhắc nữa. Ông bảo Xô Gia bế song sinh lên, nói bọn trẻ đói rồi, bảo cô cho bú. Xô Gia nói, mình không có sữa, không thể cho song sinh bú. Nói xong, đặt bọn trẻ xuống đất, bảo bà mẹ chồng pha sữa bột, rồi quay người bỏ đi. Xô Gia quan tâm nhất là cặp song sinh, hờ mờ nay lại vì song sinh, cãi nhau với ông bố chồng, suy cho cùng vẫn là vì tiền.
Sáng sớm xô ra nói với ông, song sinh đã lớn hơn rồi. Quần áo cũ không mặc vừa nữa, muốn ông đưa tiền mua đồ mới. Ông không đồng ý ngay, nhưng cũng không từ chối. Ông bảo vợ cả mang đồ lại, quần áo con gái út, đưa cho xô ra dùng tạm, bảo mặc cho bé gái. Xô ra cũng không dám chê, vì sợ bị ông dạy dỗ, nhưng mặc lên rồi mới thấy, quần áo vừa rách, lại còn quá rộng, hoàn toàn không hợp. Xô ra bực bội cảm giảm, ông thấy cô không hài lòng, liền bảo bế đưa bé lại đây. Xô ra giao bé cho ông, rồi đi làm việc khác. Ông bế bé nói, quần áo tuy rộng, nhưng trẻ lớn rất nhanh, vài hôm là vừa. Sau đó, ông bảo xô ra nấu nước, pha trà cho ông. Xô ra mang nước lạnh tới, nói không có thời gian pha trà. Chuyện lại bắt đầu, bà chê thảm trải đất bẩn, bắt xô ra mang đi giặt. Xô ra nói không thấy bẩn, không cần phải giặt, nếu bà mẹ chồng thấy bẩn thì tự giặt. Nói xong cô bỏ đi, bà mẹ chồng lại theo sau, bắt xô ra đứng dậy giặt thảm. Xô ra nói, có thời gian giặt thảm, thà đi tìm việc làm, có tiền mua đồ cho con. Cô nói, bà mẹ chồng chỉ biết sai việc, thảm mới giặt chưa được 2 ngày, lại bắt giặt tiếp. Bà mẹ chồng nói, thảm bẩn thì phải giặt, hôm nay không giặt thì mai giặt, còn bánh mì thì hết rồi. Bắt xô ra đi làm bánh. Xô ra mở khan trên bếp, nói bánh đã làm xong từ trước, đủ ăn mấy ngày liền. Bà mẹ chồng không tin, lại mở ra xem, thấy bánh quả thật còn nhiều, nhưng vẫn chưa xong. Lại bắt xô ra rửa bát sáng nay. Tóm lại không cho xô ra rảnh, lúc nào cũng tìm việc giao. Xô ra đang bực vì chuyện quần áo, nên chắc chắn không chịu. Hai người lại cãi nhau, không yên ổn. Trời bắt đầu có nắng. Tấm bạt hôm qua dùng, có thể thu lại rồi. Vợ cả gấp bạt, lấy dây buộc cố định, buộc xong, vợ cả mang đi cất. Ông Ali đứng nghỉ bên cạnh, chỉ đạo đặt bạt trong lều. Vợ cả cất xong, sang rửa tay ở chỗ người tốt, hỏi còn việc gì cần làm không. Người tốt nói, bể nước hết rồi, bảo đi đổ thêm nước. Vợ cả tới bể nước, bắt đầu đổ nước vào. Đúng lúc đó, người tốt xách xô tới lấy nước, hỏi vợ cả ở đây quen chưa. Vợ cả nói, ở đây rất yên ổn, nhưng không thể ở mãi. Muốn người tốt giúp tìm việc, kiếm tiền để sau này thuê nhà. Người tốt bảo đừng vội, đã nhờ ông Ali tìm việc rồi, khi có sẽ báo, cứ chờ thêm thời gian. Nói xong xách xô đi. Vợ cả đổ đầy nước vào bể, thì ông Ali gọi cô qua giúp. Hóa ra guồng nước bị nghiêng, có lẽ đá phía dưới bị lỏng. Để chắc chắn, ông Ali gọi cả người tốt tới. Vì trong guồng vẫn còn nước, chỉ 2 người chắc chắn không đẩy nổi, nên người tốt cũng tới giúp. 3 người cùng nhau làm, nhưng vẫn không nhúc nhích. Nhưng điều đó không làm khó ông Ali. Ông đi lấy một cây gỗ, dùng nguyên lý đòn bẩy, nâng guồng nước lên. Vợ cả và người tốt vội nhét đá xuống phía dưới. Đá lấp đầy thì ông Ali buông gỗ, guồng lại chĩu xuống. Vẫn chưa như ban đầu, ông Ali lại nâng guồng lần nữa, rồi bảo họ tiếp tục kê đá. 2 người lại tiếp tục làm. Sau nỗ lực của cả 3, guồng nước cuối cùng cũng trở lại bình thường. Vợ cả chủ động lo bữa ăn hàng ngày cho người tốt và gia đình, để báo đáp ân tình kiêu mang. Vợ cả không muốn ăn không ở không, cô muốn chứng minh giá trị của mình. Nếu không, về lâu dài, dù người tốt và ông Ali không nói, vợ cả cũng sẽ áy náy. Người tốt làm xong sữa chua, đi ngang qua, vợ cả gọi lại, nói bánh lớn đã làm xong, bảo rửa tay rồi ăn tạm. Người tốt nói chưa ăn được, vì còn việc phải làm. Nói xong, cô đặt đồ lấy từ lều xuống đất, ngồi trong sân rửa đồ. Vợ cả rất đảm đang, giống người tốt, đều rất vì gia đình. Chính vì quá hiền lành, nên mới bị chồng bắt nạt. Một lúc sau, vợ cả đã làm xong bánh lớn. Cô dọn dẹp chuẩn bị ăn, lại gọi người tốt ăn cùng. Cô bảo họ cứ ăn trước, đợi làm xong đã.
Người tốt vì muốn bọn trẻ đủ dinh dưỡng, còn lấy thêm sữa chua tự làm, đưa cho vợ cả, bảo mang cho bọn trẻ ăn. Người tốt thật quá lương thiện. Bọn trẻ thật có phúc, không chỉ có bánh ăn, còn có sữa chua tươi. Từ khi vợ cả bị đuổi ra ngoài, sữa bột của bé út đã hết, bây giờ có sữa chua. Vợ cả còn bảo bé ăn thêm. Không biết mọi người có để ý không? Từ khi vợ cả sống ở đây, Nhiếp Ảnh Gia không còn mang đồ cho vợ cả nữa. Không rõ vì lý do gì. Người tốt vừa rửa xong bát đĩa, đàn dê trong nhà nối đuôi nhau về. Chúng tụ lại uống nước ở bể. Người tốt tới xem, rồi vuốt ve chúng. Người tốt rất quan tâm đàn dê, vì mọi chi tiêu trong nhà đều dựa vào dê. Người tốt đối xử với chúng rất tốt. Xô Gia tiếp tục cãi với bà mẹ chồng, vì bị chê là không làm việc. Xô Gia nói mình chưa từng rảnh, vừa làm bánh và dọn sân, còn việc rửa bát, cô sẽ không làm. Việc đó bà mẹ chồng phải làm. Hai người bắt đầu giằng co. Dù bà mẹ chồng nói thế nào, Xô Gia vẫn từ chối. Cô nói, việc nhà không thể mình làm. Bà mẹ chồng cũng phải chia sẻ. Bà mẹ chồng nói, mình chỉ giám sát, còn làm là việc của Xô Gia. Xô Gia tìm ông bố chồng phân xử. Ông đương nhiên banh bà mẹ chồng. Ông nói Xô Gia trẻ khỏe, nên phải gánh việc, toàn bộ việc nhà. Xô Gia nói, mình tuy trẻ nhưng không ngu. Các người bắt tôi làm hết, lại còn hợp sức bắt nạt. Tôi nhất quyết không làm. Ông liền đe dọa, nếu Xô Gia không làm thì đuổi đi, không cho gặp con. Ông lại dùng chiêu cũ uy hiếp. Bà mẹ chồng còn phối hợp rất chặt, kéo Xô Gia ra ngoài, bắt đầu đuổi cô đi. Tình hình cực kỳ căng thẳng. Xô Gia vẫn không chịu nhượng bộ. Ông bố chồng sợ bà mẹ chồng không xử được Xô Gia, nên cũng từ trong nhà đi ra. Hai người lại hợp sức bắt nạt cô. Bà mẹ chồng thấy ông ra tới thì càng có thế hơn, liên tục đẩy Xô Gia ra ngoài. Xô Gia kiên quyết không đi. Bà mẹ chồng liền hỏi ông phải làm sao. Ông nói thẳng, nếu không đi thì đánh cho đi. Xô Gia nói, các người chỉ biết bắt nạt tôi, chỉ biết lấy con dao uy hiếp. Hôm nay tôi nhất quyết không nhượng bộ, tôi không đi cũng không rửa bát. Bà mẹ chồng nghe vậy liền động tay. Xô Gia vẫn không hề sợ. Cô nói hôm nay mình sẽ không làm gì cả. Ông bố chồng lại lên tiếng, cho cô thêm một cơ hội lựa chọn. Nếu vẫn không chịu làm, thì để bà mẹ chồng cầm gậy đánh. Xô Gia nói, hôm nay cô nhất quyết không làm, có giỏi thì đánh thử xem. Bà mẹ chồng thật sự ra tay. Xô Gia liền giật lấy cây gậy, đánh trả lại bà ta. Bà mẹ chồng và Xô Gia lao vào đánh nhau. Đừng thấy bà ta lớn tuổi, tính khí cực kỳ hung hăng, nhìn là biết hồi trẻ không phải dạng vừa. Ông bố chồng sợ bà ra tay quá nặng, lo Xô Gia bị thương thật, nên cố kéo bà ta lại, khuyên bà dừng tay. Nhưng bà mẹ chồng đang rất tức, hoàn toàn không nghe lời ông, chỉ muốn dạy dỗ Xô Gia. Bị ông bố chồng cản lại, bà ta càng trở nên hung dữ. Ông đành đổi cách, bảo Xô Gia đi rửa bát cho xong chuyện, như vậy bà mẹ chồng sẽ bỏ qua. Xô Gia vẫn kiên quyết không làm. Cô ngồi bệt xuống đất mặc cho đánh. Bà mẹ chồng thấy cô thả chịu đánh, cũng không chịu làm việc, nên cuối cùng tự đi rửa bát. Xô Gia cũng theo vào trong. Trận đối đầu hôm nay Xô Gia thắng. Cô thả bị đánh cũng không nhượng bộ. Lần này bà mẹ chồng buộc phải rửa bát. Việc nhà cuối cùng cũng được chia sẻ. Xô Gia có thời gian chăm con. Sự phản kháng của Xô Gia đã có tác dụng. Bà mẹ chồng bưng bát đũa ra ngoài, vừa đi vừa buông lời mỉa mai, bảo Xô Gia đừng vội mừng, chưa biết ai sẽ rửa chỗ bát này. Xô Gia nói, dù sao mình cũng không rửa. Bà mẹ chồng đặt bát xuống đất, rồi đi tìm ông bố chồng, nói ông không quan tâm tới bà lớn tuổi vẫn phải đi rửa bát. Ông bố chồng thấy thương, lại đi tìm Xô Gia, ép cô phải rửa bát, nếu không thì căn nhà lớn sẽ không có phần của cô. Lần này ông đánh trúng điểm yếu. Xô Gia ở lại chỉ vì căn nhà lớn. Cô đặt cặp song sinh xuống, rồi đi ra ngoài. Cô quay lại nói với ông, hy vọng ông đừng lừa cô nữa, hãy nhanh chóng giao căn nhà lớn. Nếu ông không giữ lời, cô nhất định sẽ phản kháng. Cuộc đấu này vẫn chưa kết thúc, mâu thuẫn ngày càng sâu. Xô Gia đã không còn dễ bị lừa. Cô bắt đầu học cách phản kháng, vì con và vì chính mình. Câu chuyện vẫn còn tiếp.
Xô ra lại bị ông bố chồng lừa. Ông tiếp tục lấy căn nhà lớn ra dụ cô, bắt cô giúp bà mẹ chồng rửa bát. Bà mẹ chồng còn phối hợp diễn kịch, bà ta giả vờ không cho Xô ra giúp, nói không thể vì giảm việc cho mình mà đem căn nhà lớn cho Xô ra. Bà ta tuyệt đối không đồng ý. Bà mẹ chồng diễn rất đạt, càng không cho Xô ra giúp. Xô ra càng tin ông bố chồng thật sự sẽ cho nhà. Xô ra còn nói riêng với bà mẹ chồng, từ hôm nay trở đi, việc nhà cô sẽ làm hết, không để bà mẹ chồng làm nữa. Bà ta còn giả vờ không muốn, nhân tiện đánh Xô ra mấy cái. Xô ra thả bị đánh, cũng tranh làm việc. Trong mắt cô, không có gì quan trọng hơn căn nhà lớn trong gia đình. Chỉ cần có nhà, việc bẩn việc nặng cô đều làm. Bà mẹ chồng thấy Xô ra lại như trước, cam chịu làm lụng. Bà ta lại càng đắc ý, bắt đầu làm giám sát, chỉ tay sai Xô ra rửa bát. Một câu nói của ông bố chồng có thể sẽ thay đổi hoàn toàn Xô ra. Nếu lần này cô lại bị lừa, không biết cô sẽ phản ứng ra sao. Căn nhà lớn chính là tất cả của Xô ra. Khi rửa bát, cô còn lẩm bẩm không ngừng, đủ thấy cô khao khát căn nhà thế nào. Bà mẹ chồng bế bé trai ra ngoài, ngồi thẳng xuống đất, không trải thảm, cũng không ngại bẩn, chỉ ngồi nhìn Xô ra làm việc. Xô ra rửa xong bát, mang vào bếp, rồi đi tìm ông bố chồng, hỏi chuyện căn nhà ra sao. Ông bảo cô đừng vội, bé gái đói rồi, nhà cũng hết sữa bột, bảo Xô ra làm đồ ăn dặm trước. Xô ra lại vào bếp, lấy ít gạo ra, rửa sạch rồi nấu nước gạo cho bé uống. Bà mẹ chồng đi vào, ngồi cùng ông bố chồng. Họ thì thầm với nhau, không biết lại tính gì, có lẽ lại bàn cách đối phó Xô ra.